người, hôm nay là mùng 1 Tết ở Nhật. Tụi mình cũng bắt chước phong tục của người Nhật, đó là sáng nay tụi mình sẽ đi đến đền để cầu chúc cho năm mới và xem một số những cái thủ tục vào đầu năm mới của người Nhật như thế nào ha. Vào buổi sáng mùng 1 á, là ở đây họ hơi vắng người ha. Tụi mình đang ở ga rồi á, nhưng mà ở ga họ cũng chặn luôn cái lối đi thang máy nè, rồi cảm giác rất là ít người ở ngoài đường. Tụi mình đang đi vào ga và mình đã chọn một cái đền ở Yokohama, nhìn cũng khá là to và đẹp. Thì hy vọng đến thì có thể học hỏi được những cái văn hóa mới của người Nhật vào mùng 1 Tết như thế nào. Không một cửa hàng nào mở cửa hết, chỉ có ga hoạt động thôi. Siêu thị tất cả mọi thứ đóng cửa hết luôn. Rồi bây giờ tụi mình đi nha. Tụi mình đã tới khu vực gần đền rồi nè mọi người. Mặc dù là ban đầu là đi xuống dưới ga tàu, mình cũng dùng Google Maps, người ta chỉ đi trái phải tùm lum hết, nhưng mà thấy một đoàn người họ đi về cùng một hướng luôn, nên là tụi mình quyết định bỏ Google Maps và đi thẳng theo đoàn người này. Thì cuối cùng đã đến được đền chỗ cần đến. Buổi sáng đi đền nhưng mà cũng rất là có thứ tự ha, phải xếp hàng nè, rồi hướng vào đền mình sẽ đi bên phải, còn hướng về thì sẽ đi bên trái. Ở phía bên trái này có những cái gian hàng bán đồ ăn nè, đồ ngọt, đồ mặn. Tụi mình dự định vô chùa sẽ mua bùa hộ mệnh nè, rồi rút thăm may mắn nè. Rút quẻ thăm may mắn là gì mẹ? Rút quẻ may mắn nè. Rồi hôm nay mình có mặc áo dài á mọi người, mình sẽ chụp hình áo dài ở trong đền Nhật ha. Thời tiết buổi sáng hôm nay rất là dễ chịu luôn mọi người, đó là không có mưa nè, không có quá lạnh nè, không có gió quá mạnh nè. Mà bây giờ mặc dù đã gần 12 giờ trưa rồi nhưng mà thời tiết vẫn rất là dễ chịu, vẫn se se lạnh, có một chút gió nhẹ. Hồi nãy lúc mà ở trên tàu là tụi mình có tìm hiểu là tục lệ mà đi đền hoặc là chùa đầu năm của người Nhật được gọi là Hatsumode. Thì tục lệ này họ sẽ đi đến đền và chùa từ đêm giao thừa cho tới ngày mùng 3 Tết. Và việc đi đền và đi chùa này thì không có phụ thuộc vào tín ngưỡng hoặc là tôn giáo, mà tất cả mọi người đều có thể đi đến đền chùa để cầu chúc năm mới và cảm ơn một năm cũ. Tuy nhiên thì quy trình và thủ tục khi đến đền và đến chùa thì sẽ khác nhau. Ở chùa thì sẽ là bên đạo Phật, còn đến đền sẽ là thần đạo. Mình có đọc sơ qua một số thủ tục khi đến đền, chút nữa sẽ thực tập thử xem sao. Đã nhìn thấy đền rồi. Trong này cũng sập mấy quanh quá trời. Tới đền rồi nè mọi người. Cái đền còn đông vậy cái đền đông nhất nữa. Asakusa. Mọi người vẫn xếp hàng để lên đền nè. Thì có thể là mình đi vào hướng này và mình đi ra hướng này. Đẹp quá ha. Cái này vào mùa thu hoặc mùa xuân cũng rất là đẹp, tại vì có cây hoa anh đào rất là to. Cái này được gọi là cổng Tori. Thì theo quan điểm của người Nhật là bình thường
là mình sẽ đi hai bên thôi, nhưng mà có vẻ như hôm nay là quá đông á, nên là mọi người mới tập trung full hết nguyên cái cổng này thôi. Chứ quan niệm của người Nhật á là lối đi ở giữa là lối đi dành cho thần linh, Đúng rồi. và mình là người bình thường thì mình chỉ đi hai bên thôi. Có một cái nữa đó là ở ngay cổng á, người ta có đặt cái Kadomatsu. Cái này á, là một trong những cái vật trang trí trong truyền thống của người Nhật. Nó là sự kết hợp giữa ba cái cây tre được xếp theo thứ tự từ thấp đến cao và cây thông. Vì trong truyền thống của người Nhật á, là họ quan niệm là cái Kadomatsu này á, là họ sẽ để ở hai bên của cái cổng chính để dẫn lối cho vị thần năm mới sẽ đến cái cổng đó và đi vào trong nhà hoặc là trong cái khu mà đặt cái Kadomatsu này, và vị thần năm mới sẽ đem may mắn nè, sức khỏe, hạnh phúc tới cho mọi người, và đây cũng sẽ là nơi trú ngụ của vị thần năm mới. Theo mình nhớ là tên của vị thần năm mới tên là Toshigami Sama. Toshigami. Và họ sẽ bắt đầu trưng cái Kadomatsu này từ khoảng ngày 13 tháng 12 là họ đã bắt đầu trưng rồi, và họ sẽ trưng cho đến Tết luôn. Đến ngày 7 tháng 1 thì họ mới dỡ ra, và những cái Kadomatsu này nè họ sẽ đem đi thiêu để tiễn thần linh, giống như ở Việt Nam mình có cái tục đốt hóa vàng thì phải, khi mà hết Tết á, thì ở đây là sẽ có kết hợp giữa tre và cây thông. Và người Nhật họ quan niệm đó là tre thì trường tồn, rồi dẻo dai vững chắc, và cây thông á, là cái cây mà có thể sống được qua rất là nhiều mùa và thời tiết khắc nghiệt, vì nó rất là dẻo dai và bền bỉ. Có một cái mà tụi mình nhận thấy đó là những cái Kadomatsu này là thường là sẽ được trang trí ở các cửa hàng kinh doanh hoặc là các tòa nhà là chính. Còn các hộ gia đình nhỏ thì thường mình chỉ thấy họ treo cái nhánh thông thôi, và xếp với một vài cái họa tiết nữa, treo 2-3 cái cây ở trước cái cửa nhà của mình thôi, chứ cũng chưa có thấy nhà nào mà để nguyên cái Kadomatsu này ở trước cửa nhà. Nãy giờ vô cúi đầu chưa? Dạ rồi, bây giờ là tụi mình đang xếp hàng từng đợt để đi vào rửa tay. Thì theo cái phong tục khi vào đền đó là mình sẽ tiến hành đó là gột rửa cơ thể. Đại khái như là sẽ rửa tay chân và mồm miệng sạch sẽ trước khi vào đền. Nhưng mà khi mà mình đứng từ xa thì mình thấy là có vẻ như là đông quá, nên là mình sẽ có một cái vòi nước để rửa tay và rửa miệng thôi. Chứ thật ra theo truyền thống là họ sẽ có một cái gáo nước, mình sẽ tiến hành rửa tay trái tay phải theo đúng thứ tự, rồi rửa miệng, và sau đó là rửa lại cái gáo nước và đặt xuống đúng vị trí, rồi mới tiến hành bước vào đền. Chỗ nào á ở Nhật khi mà mình vào đền mình cũng đều thấy có cái chỗ giống như một cái giếng nhỏ vậy đó, rồi mọi người sẽ vào đó rửa tay đầy đủ hết thì mới vô. Đó là một trong những cái phong tục khi mà vào đền viếng của người Nhật. Rồi sau khi mà rửa tay sạch sẽ xong thì tụi mình sẽ tiến vào thủ tục tiếp theo. Có bạn đang đợi. Cái này là cầu duyên, là mình sẽ ghi tên, ghi điều ước vô đây. Còn đây là xem bói, bốc quẻ bói. Thì nếu mà không may mắn thì mình sẽ cột lại ở cái thanh gỗ này. Sẽ hơi khác so với đạo Phật, là mình vô mình sẽ chắp tay rồi lạy 3 cái. Còn đi vô đền đó là mình sẽ thảy một cái đồng tiền vô trong một cái khe. Bình thường là sẽ có chuông nữa, sau đó là mình sẽ cúi đầu 2 cái, rồi vỗ tay 1 cái, rồi khấn, rồi sau đó là sẽ tiếp tục cúi đầu 2 cái nữa. Đây là đồng 5 yên, đồng may mắn của Nhật nè mọi người. Lần trước là bạn em có giải thích với anh là tượng trưng cho cái nông nghiệp và công nghiệp của Nhật.
Nè, ở giữa nè mọi người thấy cái răng cưa không? Ngay chỗ vòng tròn nhỏ đó, và bên ngoài là cây lúa. Công nông nghiệp á. Giang, ý nghĩa của cái cuốn sổ này để làm gì vậy Giang? Tức là mỗi cái đền nó sẽ là cái dạng như cái mộc, giống như một cái biểu sao ta, một cái huy hiệu của đền đó đó. Nghĩa là mình ghi dấu là mình đến cái đền đó vào ngày mấy tháng mấy. Là mỗi đền sẽ có một cái mộc và huy hiệu khác nhau. Chữ nó cũng khác nhau luôn. Đúng rồi, này. Còn một số cái như nó ghi trong này thì nó viết tay, tới đó sẽ có người viết cho mình với cái dấu ấn. Là để giống như là bộ sưu tập là mình đã đến được những đền nào rồi. Mà cái này chỉ là đền thôi chứ đâu có chùa đâu đúng không? Cũng có, nó đền chùa bên đây hầu như đều có. Mà mua mỗi cái này là bao nhiêu tiền? Cái cuốn này tùy loại, một cuốn là 2 sen, 3 sen. Cái này là cái hình như đây nè. Mình có siêu in đây rồi. Đây có rồi. Cái Sejama đây nè. Đúng rồi. Vậy là đầu tiên là mình sẽ mua một cuốn sổ trước. Sau đó là mình sẽ mua một cái dấu ấn ở đền đó. Mỗi một cái dấu ấn đó là bao nhiêu tiền Giang? Thường 200-300 yên. 400-50 ngàn một dấu ấn. Đó thì có 500 là cùng. Rất là nhiều ý nghĩa của những cái lá bùa luôn á mọi người. Thì trung bình đó là một lá bùa này sẽ là 170 ngàn là ở hàng phía trên. Rồi hàng ở phía dưới sẽ là khoảng từ 350 đến 450. Có hình con rồng nè, mấy hình con rồng dễ thương quá ha. Rồi mấy cái quạt đổi vận, mấy cái mũi tên các kiểu. Rồi mấy cái miếng ghi điều ước. Xong đó ở phía bên phải chỗ cái cửa hồi nãy tụi mình bước lên đó, là mọi người vẫn đang xếp hàng để vô cầu nguyện ở trong cái này gọi là đền chính, hoặc là chắc là chính điện. Nhưng mà mọi người vẫn rất là xếp hàng nghiêm túc, vô theo thứ tự nha. Đi chùa cũng phải có hàng lối rõ ràng. Sau khi mà nửa tiếng thảo luận thì tụi mình đã quyết định đó là mua bùa, mua tượng và mua cái thanh gỗ để viết điều ước. Rồi tổng cộng là 4.000 yên là khoảng 700 ngàn. Okay. Có rất là nhiều loại bùa này, màu hồng, màu xanh, màu đỏ này. Em muốn lấy một quẹ bói. 200 yên. Dạ. 2 xu. Đây mình có 2 thùng nè, xong mình sẽ bỏ tiền vô rồi mình sẽ bóc, đúng không anh? Ok, Vinh bỏ vô Vinh. Rồi, của chị trước nha. Dạ. Ok, ở trong cái vé mình sẽ có một trong 5 cái miếng, 1 trong 10 cái miếng vàng này. Đó anh xã. Cột. Lấy lên, khuấy lên. Cái con trúng thưởng. Rồi, đi ra góc đằng này nè anh. Đằng này rõ hơn nè. Ok. Đây là lá thăm của em. Em bóc trước nha. Ok, mở ra. Thì trong đây là cái gì Giang? Đây là năm của mình hả hay là cái gì? Năm 6 á, là nam nữ nha. Đây là số tuổi của mình hả? Một cái tuổi nè, năm nay là năm 6. Đúng rồi, cái tuổi cho mà tuổi. Trước nghĩa là trước 6 là năm sau sẽ 6. Hôm nay là qua rồi. Hôm nay nè. Ok. Rồi, nói chung chắc là không có mình đâu đúng không? Không có em đúng không? Chưa. Nên là 33 tuổi, mới 6 đúng không? 32, 6. Rồi. Con heo. Không, hình là tượng ông tượng Phật Happy. Ok, nói chữ đại gì ta? Đại gì?
Chị đọc không ra nữa. Dạ đây là tượng, nói chung là em nhìn ra là tượng của một vị thần, mặt rất là happy vui vẻ. Ok. Dạ tiếp theo đây là Rồi, tiếp theo cái là lá bùa. Lá bùa của mình sẽ nằm ở trong này. Omikuji. Tuyệt vời. Dạ đây là chữ gì vậy mọi người? Thấy giống mình rồi đó. Của vợ đâu? Em không biết. Thấy giống mình rồi đó. Đâu chữ A đây, chữ mặt cát luôn. Mặt cát đúng không? Là cũng hên vừa vừa. Nghĩa là đang đi tìm chỗ treo nè mọi người. Ồ bên này có mấy cái quầy bán bùa với lại vật phẩm còn bự hơn hồi nãy nữa, hai quầy gần nhau luôn. ok, con rồng rất là dễ thương ha. Dạ dạ. Rồi bây giờ mình sẽ treo điều ước lên nào. Lúc đầu mình nghĩ là không có cái xăm lắc gì đó mọi người, nhưng mà cuối cùng thì khi mà qua bên này thì lại có nè. Được một cây. Số 14. Một cái quẻ này bao nhiêu tiền nha mọi người? 200 yên, 35.000. Bây giờ tụi mình đi xuống thôi. Bên đó người ta đang xếp hàng để được đi lên. Nè donut. Bà châm miên. Bên đây là xiên nướng. Mì soba. Yakisoba. Nếp nướng. Ăn thử không mà ta? Nếp nướng có vẻ hơi lạ đó. Ngon hay mặn? Chắc là mặn chứ, tương mà. Yeah. Hiện tại thì chồng mình đang đi mua đồ ăn để ăn dặm, rồi sau đó thì tụi mình sẽ đi chơi tiếp. Nên là bây giờ mình sẽ cho mọi người coi hồi nãy tụi mình đã mua những cái bùa gì ha. Đầu tiên là mình có mua một cái bùa sức khỏe. Đây. Ăn ra nóng vậy? Dạ. Chờ một chút. Bùa sức khỏe màu đỏ với giá đó là 170.000 một sen. Tiếp theo nữa là chồng mình có mua, vì năm tới là năm rồng á, nên là chồng mình có mua một con rồng may mắn. Tụi mình sẽ dùng để trưng ở nhà. Ở nhà tụi mình là đã có một con thỏ rồi. Một con thỏ gần giống như vậy. Một lần đi Kyoto lần trước đó là mình đã mua một con thỏ may mắn. Đây. Con này là 2 sen. 2 sen với giá là chắc khoảng 350 một con này. Mình sẽ trưng cho may mắn ha.
nếp nướng xong rồi chét cái ở ngoài là giống như là nước tương đó vậy Giang. Biết mà nó hình như là mè, Sốt mè. Có mùi giống như là mùi đường mà mình thắng lên nữa, xong nghe nó hơi cháy cháy. Xong rồi có mè. Cái này là nếp người ta đã ép ra xong ta bỏ vô cái cây xong rồi nướng. Nó mềm lắm nha. Giống như là nó đã được đập nhuyễn á Giang. Đúng rồi, nó giã nhuyễn rồi đó. Nó không còn nguyên hạt nữa. Cái này hồi nãy bao nhiêu tiền ha? 500 yên. 500 yên khoảng 85.000 một cây này. Đây là một phần yakisoba bao nhiêu tiền vậy anh? 600 yên. 600 yên với giá 100.000 một hộp nhỏ như thế này. Trong đây mình sẽ có gừng nè, có bắp cải nè, có mì soba, có rong biển, phải không anh? Nghe đồn có thịt không? Có thịt đâu đâu. Có thịt bằm nhỏ nhỏ. Có thịt miếng hình như có, nghe đồn thấy nãy có. Ăn nó có bắp cải nó giòn. Có mật nè. Vậy là mình đã đi dạo một vòng hết đền ở Nhật vào ngày mùng 1 Tết rồi. Nếu mọi người thích thì hãy comment và subscribe cho kênh của mình nha. Chúc mọi người một năm mới vui vẻ, an lành và hạnh phúc. Happy New Year!